Ô, ai được ta? Đây là con chạy super mà. Cái này tốt nghiệp rồi. Bên đây là Có không? hả? Có không? Có. Đó là hết năm đấy. Hết tính hết năm được không? Ừ. Hết năm được. Làm thời vụ á anh. Làm thời vụ anh. Dưỡng. Chỉ là kêu làm cái Tết á. Hả? Kêu làm cái Tết á. Làm tới Tết à? Sao? Làm tới Tết còn 2 tháng nữa mình không gồng được. Có chai R77 không? Có. Mình thịt tí đi. Nào. Bên trong. Anh vòng tay lại nên các bạn nên cho anh mượn chai rồi bên bà. Thật đâu? Vừa mới ra ngoài rồi. Hả? Back solar bên em làm được sao nghĩ được đấy.